Dear Chairman, again, Kadar, would you mind coming on stage, present the fund? Và bây giờ thì tôi xin mời ông chủ tịch của quỹ sẽ lên để giới thiệu về quỹ. Thank you, Alex. Hi everyone, I'm very pleased to be here with you, and it's a great city, great country. It's a great pleasure to be with all of you this morning. Thank you very much for inviting me. Tôi rất là vinh dự và rất là vui khi được đứng trên sân khấu ngày hôm nay và chào đón các quý vị đến chương trình này. Rất là vui được đến với Việt Nam, đến với thành phố Hồ Chí Minh, đất nước rất là tươi đẹp và thành phố rất là tuyệt vời. As Afonso said, I really feel at home here, and I really appreciate people, food, and especially great city, and hopefully you will be at home feeling like in Portugal I really believe that we'll be able to do business in the future all together. Và thực sự là đúng như là ông tổng lãnh sự danh dự Afonso đã nói, thì khi mà sang đến Việt Nam tôi cảm thấy rất là thân thiết giống như ở nhà. Tôi yêu thích tất nhiên là món ăn của Việt Nam, tôi rất là thích con người Việt Nam thân thiện và rất thích thành phố Hồ Chí Minh xinh đẹp, và hy vọng rằng là đến lúc mà các bạn sang với Bồ Đào Nha thì chúng ta cũng sẽ cảm thấy thân thiết giống như ở nhà vậy, và chúng ta sẽ có cái cơ hội để làm việc cùng với nhau và tức là tạo ra và có được các cái mối quan hệ hợp tác kinh doanh trong tương lai. We are used to do business in different parts of Europe. We have investors from all around the world. It's not first time that we have investors. We have few investors to start with from Vietnam, but in the past we have had investors. When we were a partner with Merrill Lynch, we have had Singapore Investment Authority (GIC) as one of our investors. We have had investors all around the world, but including Asia, Middle East, and Africa and South Africa. So I'm really used to work with international investors, and I'm proud of it. Thực ra thì công ty của chúng tôi thì là công ty quản lý quỹ và quản lý các tài sản và các dự án về đầu tư ở châu Âu, nhưng mà chúng tôi có các nhà đầu tư đến từ khắp nơi trên thế giới. Thì chúng tôi đã bắt đầu có những nhà đầu tư Việt Nam đầu tiên, và cũng không phải là quá là xa lạ đối với châu Á, bởi vì trong kinh nghiệm làm việc của mình thì chúng tôi đã có các nhà đầu tư đến từ nhà đầu tư lớn đến từ Singapore, đó chính là công ty đầu tư nhà nước GIC của Singapore. Ngoài ra thì cũng có rất là nhiều các nhà đầu tư đến từ các khu vực khác trên thế giới, như là ở châu Á cũng có này, rồi ở Trung Đông cũng có, ở châu Phi và Nam Phi. Như vậy có thể nói là quỹ của chúng tôi đã có kinh nghiệm làm việc với các nhà đầu tư ở khắp nơi trên thế giới. Our goal is to make money and to share the profitability with our investors. We have built over the last 20 years a business which was profitable for us because it was profitable for our investors. So our job is to make people happy through investments. This is our business. Thực ra thì cái mục tiêu hoạt động của quỹ ở đây tức là kiếm được tiền và chia sẻ cái lợi nhuận đó với các nhà đầu tư. Chúng tôi hoạt động thành công bởi vì chúng tôi lựa chọn ra các dự án đầu tư tốt và đem lại cái lợi nhuận chung chia sẻ cho các nhà đầu tư, và cái việc gọi là kinh doanh tốt như thế thì làm cho các nhà đầu tư cảm thấy các nhà đầu tư hạnh phúc, và đó chính là cái gọi là yếu tố cơ bản để tạo nên thành công của quỹ. So our investors are representatives at the same time. If they are happy, they will bring other people, and this is how the system works. So till now, we have had around 2,000 investors in different of our projects or funds, and they are bringing their friends and families, and they refer to us. And I hope that you will do the same. Thực ra thì các nhà đầu tư của chúng tôi đó cũng chính là đại diện của quỹ, và cái tôn chỉ hoạt động ở đây đối với chúng tôi là đầu tư làm sao để cho các nhà đầu tư cảm thấy hài lòng và hạnh phúc. Bởi vì khi mà các nhà đầu tư mà hài lòng thì họ sẽ giới thiệu bạn bè, đồng nghiệp, người quen cũng nhỏ với các bạn. Khi đầu tư của chúng tôi thì cũng sẽ hài lòng với quỹ và sẽ làm cái việc này. So our first fund was a great success in Portugal. We have had already our first fund last year. We have in total in Portugal as of today around 300 million euro of investments only in Portugal.
Và thực ra thì quỹ của chúng tôi hoạt động rất là tốt, và công ty của chúng tôi đến nay là đã quản lý đến quý thứ 3, và tổng cái danh mục đầu tư hiện nay chỉ riêng ở Bồ Đào Nha là lên đến 300 triệu euro. So our second fund is now launched, and that's why we are here. We are not only doing this in Vietnam, but we have been in India, we have been in, my partners are in Brazil, South Africa, we'll be in China, to be able to promote investments in our funds and in Portugal. Và bây giờ thì chúng tôi rất là vui khi mà lại bắt đầu mở cái quỹ thứ 2, và hiện nay thì chúng tôi đang trong cái chương trình để tìm kiếm các nhà đầu tư cho quỹ này. Hiện nay thì tôi đang sang làm việc ở Việt Nam, và các đồng nghiệp thì đang đi các thị trường lớn, ví dụ như Ấn Độ, Brazil hay là Nam Phi, và sắp tới thì chúng tôi cũng sẽ có cái chương trình giới thiệu quỹ đến với thị trường Trung Quốc. So we know that earning money, it's not easy. So it's very precious to all of us, and we know the value of our investors' capital. So our aim is not just to protect, to make sure that this money earns money, but it's really gets good returns, because we know that it's not easy to be able to accumulate wealth in the world, and it's it's precious for all of us. Chúng tôi cũng hoàn toàn hiểu là đồng tiền của nhà đầu tư là rất là quý, vốn và đồng tiền của nhà đầu tư là quý, và việc kiếm tiền không phải dễ dàng. Vì vậy cho nên là khi mà đầu tư thay mặt, khi mà đến quỹ quản lý đầu tư thay mặt cho các nhà đầu tư thực hiện các cái dự án, thì chúng tôi quan tâm đến việc làm sao một là đảm bảo an toàn cho cái vốn đầu tư của các nhà đầu tư, và thứ hai là cái nguồn đầu tư, cái tiền bỏ vào đầu tư thì phải đem lại cái lợi nhuận, mong muốn được cái lợi nhuận tốt cho các nhà đầu tư vào quỹ. So this time, our second fund will be investing in prime commercial retail assets in Lisbon, Porto, but also in Valencia and Madrid, in Iberia, but especially in prime locations where the commercial assets will be yielding, close to 5 to 10% return per annum. Kỳ này thì cái quỹ mà chúng tôi đang quảng bá là quỹ sẽ đầu tư vào các bất động sản thương mại và bán lẻ nằm ở các vị trí trung tâm ở các đô thị lớn ở bán đảo Iberia. Thì cái quỹ sẽ tập trung vào lựa chọn các dự án về phát triển bất động sản thương mại bán lẻ ở các thành phố lớn của Bồ Đào Nha như là Lisbon và Porto, cũng như là hai thành phố nữa là Valencia và Madrid. So these assets are located in the best locations, and they will be generating cash flow. So it's not just having a capital preservation, but it's getting yearly income in your returns. So our target return will be 10% euro return per annum for 6 years. Thực ra thì các bất động sản được lựa chọn cho cái quỹ đầu tư lần này đó là các bất động sản về thương mại và bán lẻ ở các vị trí trung tâm và các thành phố đô thị lớn nhất ở vùng bán đảo Iberia. Thì vì vậy cho nên là cái thời gian hoạt động của quỹ và đầu tư là tính 6 năm, và chúng tôi hướng đến cái mục tiêu là đạt được cái mức lợi nhuận mong muốn cho các nhà đầu tư là từ 5 cho đến 10% trên khoản đầu tư của mình mỗi năm. Tức là cái này cái đầu tư lần này chúng ta hướng đến là có cái tỷ suất lợi nhuận cao, và cái mong muốn ở đây nữa là bảo vệ tốt cái khoản đầu tư ban đầu của các nhà đầu tư. So these assets are in prime touristic locations where everybody comes and take a picture. So Lisbon, Porto, they are all in getting a lot of tourists and attraction. So there are a lot of turnovers in these streets. So and people come and shop. So some of the assets have tenants like Starbucks. Thực ra các bất động sản thương mại và bán lẻ của chúng ta lựa chọn ở đây chính là các bất động sản nằm ở các vị trí rất trung tâm ở các thành phố lớn như là Lisbon và Porto, ở các khu vực mà thường là khách du lịch sẽ đến tham quan và chụp hình nổi tiếng, chụp ảnh. Thì ở đây các cái bất động sản này sẽ tạo ra cái dòng tiền rất là tốt, và có gọi là cho thuê để kinh doanh bán lẻ chẳng hạn. Với các thương hiệu lớn, một số bất động sản đã hướng đến, có bất động sản đã đang cho Starbucks thuê. So, and in fact, we are investing in best locations with cash yielding assets, and these properties
are the best properties you can find. And we have gathered this portfolio of investment for the last, as Alex was saying, for the last 3 years. And this is the best you can find in the country. Thực ra thì cái lần này quỹ đang đầu tư vào các vị trí, tức các bất động sản ở vị trí tốt nhất, và đây là các bất động sản thương mại có thể tạo ra dòng tiền tốt nhất. Như thế cái danh mục đầu tư này là danh mục chúng tôi đã lựa chọn trong 3 năm vừa qua, và có thể tự hào mà nói rằng đây là cái danh mục về đầu tư tốt nhất hiện nay trên thị trường. Anyone has been in Lisbon before, in Portugal? Không biết ở đây có anh chị nào và quý vị nào đã từng sang Lisbon, Bồ Đào Nha chưa ạ? Okay, Alfonso. Anyone has been in Paris Trên Paris before? thì sao ạ? Paris thì chắc nhiều hơn. Okay, so you know Eiffel Tower, no? Nếu Paris là chắc chắn là biết tháp Eiffel rồi đúng không ạ? So our properties are in locations like, facing Eiffel Tower. So that's area is all the tourists are going, taking pictures. And there is an elevator called Santa Justa elevator, like the Eiffel Tower of Lisbon. Thực ra thì các cái vị trí bất động sản mà chúng tôi lựa chọn cho quỹ thì nó đều là các vị trí nó tương tự như là các cái tòa nhà thương mại mà nhìn thẳng sang tòa tháp đối diện và nhìn thẳng vào Eiffel ở Paris vậy. Tức là các vị trí như trên bản đồ này thì là nó bao quanh một cái khu vực trung tâm của thành phố Lisbon, và ở đây là cái khu vực mà khách du lịch thường xuyên đến để chụp hình, và chỗ này nó có một cái gọi là cái bậc thang cũng có giống như kiểu một cái tháp tương tự như là tháp Eiffel, nhưng mà đây là một danh lam thắng cảnh của Lisbon. So our assets are there where the tourists are taking pictures. So it's a source of revenue of generating cash for all of our investors. Vậy các bất động sản này là các bất động sản ở các vị trí rất là tốt và nổi tiếng nơi khách du lịch đến thăm, và đây là các bất động sản thương mại và bán lẻ và tạo ra dòng tiền cho các nhà đầu tư. So we have exceptional also assets. For example, this building is a monastery, old monastery, and there is a church inside with 2 courtyards. It's one of the best locations again in the center. And the church will be a restaurant, one of the top restaurants of Lisbon. Một cái bất động sản của cái tòa nhà rất là đẹp, cổ kính và truyền thống, và cái nhà thờ này thì sẽ biến thành một cái khách sạn, một cái nhà hàng hạng sang. So we have really iconic buildings and investments, and we invest in the shops and restaurants and cafes in touristic prime locations. Các lựa chọn về các cái bất động sản của chúng tôi là những cái lựa chọn rất tốt trên khía cạnh đầu tư thương mại và bán lẻ. Đó là những cái tòa nhà ở vị trí rất trung tâm, nhiều khách du lịch đến, nơi chúng ta có nhà hàng, cà phê và các dạng tiện ích thương mại, rồi cửa hàng thời trang vân vân. This fund will be generating a very good return for investors, which means around 10% your return targeted. Như vậy có thể tóm tắt lại là quỹ của chúng tôi thì đầu tư vào cái danh mục mà chúng tôi rất là tin tưởng là sẽ tạo ra cái lợi tức tốt cho nhà đầu tư. Cái mục tiêu tức là lợi tức đầu tư ở đây hướng đến là 10%. Are tax free. Và còn có một cái nữa thú vị hơn, tức là cái lợi tức đầu tư từ đầu tư vào Bồ Đào Nha thì được miễn thuế, bởi vì tức là cơ quan quản lý, ủy ban quản lý thị trường vốn của Bồ Đào Nha là cơ quan quản lý nhà nước về hoạt động đầu tư của các quỹ thì có quy định về quản lý đối với lợi tức, và cái lợi tức này là miễn thuế. If you invest in direct real estate, you have 28% tax on your earnings, but in investment funds there is no tax. Thực ra như thế này ạ, tức là nếu mà chúng ta mà đầu tư trực tiếp, có một cái lưu ý là nếu như chúng ta đầu tư trực tiếp vào bất động sản ở Bồ Đào Nha và chúng ta tự kinh doanh thì cái gọi thu nhập mà chúng ta có được nó sẽ là thu nhập chịu thuế, và mức thuế ở đây là 28%, 28% ạ. And one last thing, these funds are eligible for Golden Visa, but the best way is that, especially this fund, it's a diversified fund. So if you invest in this fund, you will take a share of this portfolio, and none of these investments will go into one asset, but it will be invested in 15 different assets, and it's a diversified, so very conservative, protected fund.
Thế thì cái việc đầu tư vào quỹ mà vào một cái quỹ đầu tư như thế này thì nó cho chúng ta một cái khoản đầu tư được bảo vệ và chúng ta cũng có luôn cái visa Golden Visa là visa cư trú ở Bồ Đào Nha. Và cái mấu chốt của việc đầu tư vào một cái quỹ quản lý tài sản như thế này là cái danh mục đầu tư của chúng ta nó sẽ đa dạng. Quỹ tức là một nhà đầu tư sẽ có cái phần cổ gọi là giống như cổ phần, cái phần của mình ở trong quỹ, và nó không, cái tiền của ta không đầu tư vào một bất động sản duy nhất. Thông thường thì nó sẽ được chia ra và nó phải nằm ở rất nhiều bất động sản, ví dụ 15 các cái bất động sản khác nhau. Tức là để đảm bảo cái tính an toàn trong cái khoản đầu tư, cái cách tiếp cận đối với đầu tư như này là khá là truyền thống và an toàn. So, and we know that commercial properties, prime locations, will generate more return than residential or any other type of commercial. So that's why we invest for you together in this commercial properties assets. Thực ra thì có lẽ là chúng ta làm kinh doanh, chúng ta cũng biết là đầu tư vào bất động sản thương mại và ở các vị trí trung tâm là tạo ra cái dòng tiền và lợi nhuận tốt nhất, tốt hơn nhiều so với đầu tư vào nhà ở. Đó chính là lý do tại sao mà chúng tôi thiết lập cái quỹ và lựa chọn các bất động sản tốt nhất ở các vị trí tốt nhất cho đầu tư. And these funds are regulated by the government authorities, controlled by the Capital Markets Board, transparent, and we take care with all our partners, regulated asset managers, auditors, that your investment is making, first of all, good return, but it's a safe investment, and you don't have to do anything. For the duration of 6 years, what you need is just to come to Portugal once a week per year and enjoy. Thực ra thì quỹ của chúng tôi là một cái quỹ được quản lý nhà nước, và cơ quan quản lý nhà nước của Bồ Đào Nha là Ủy ban Quản lý Thị trường vốn của Bồ Đào Nha. Quỹ làm việc chung với cả các đối tác là các công ty về kiểm toán hay các công ty luật hoặc công ty quản lý tài sản có tên tuổi để đảm bảo là cái khoản đầu tư của các nhà đầu tư thông qua quỹ là các khoản đầu tư sẽ đem lại lợi tức tốt, đồng thời cái đồng tiền của các quý vị được bảo vệ. Như vậy đầu tư thông qua quỹ thì nó có một cái lợi ích là cách đầu tư nó vừa có lợi nhuận mà lại an toàn, và thực ra lại không quá gọi là mất công đối với các nhà đầu tư. Người ta vừa có visa nhưng lại không cần phải ở quá lâu, chỉ cần khoảng 7 ngày, trung bình 7 ngày 1 năm. Thế còn phần còn lại thì sẽ do bên quản lý quỹ họ lo cho chúng ta. So this is our second fund, and our first fund as investors invested last year, 1 year ago. They will be getting their first distribution this year of 6.35% euro net return now, and they have their already residency card, so they are happy with us, and I hope that you will be happy with us if you choose to invest with us. And we are ready to welcome you, and we will be available for your questions later on. Thanks for inviting me. Thanks, Alex. Vậy lần này là lần thứ hai chúng tôi mở vào một cái quỹ để mời gọi các nhà đầu tư. Quỹ thứ nhất là chúng tôi mời gọi các nhà đầu tư vào năm ngoái, và bây giờ là giai đoạn chúng tôi chuẩn bị chia lợi tức cho các nhà đầu tư năm nay. Các nhà đầu tư mà đầu tư vào quỹ của năm ngoái thì sẽ nhận được cái khoản lợi tức là 6,35% một năm trên khoản đầu tư của mình. Đây là khoản đầu tư bằng tiền euro, và chúng tôi muốn mời các quý vị, các nhà đầu tư quan tâm sẽ đến làm việc với cùng chúng tôi trong năm nay. Các nhà đầu tư năm trước tôi tin là họ rất là hài lòng và cũng mong muốn là các quý vị sẽ đến cùng với chúng tôi và sẽ hài lòng với cái khoản đầu tư của mình. Rất cảm ơn các quý vị đã chú ý lắng nghe, và cũng rất cảm ơn các bạn đã đến tham dự và mời tôi đến với chương trình này. Thank you again. Let's talk golden visa now, just for a few minutes. Giờ ta lại quay lại cái chủ đề là visa, golden visa. So this investment fund is the cheapest, easiest, and most straightforward way to get the golden visa. There are 3 ways to get the golden visa. Either a capital contribution, 1 million euros. Thực ra thì có 3 cách thức khác nhau để chúng ta có thể có được visa, golden visa sang Bồ Đào Nha. Thứ nhất là góp vốn đầu tư trực tiếp, và số tiền ở đây là 1 triệu euro. You can invest by buying an apartment, 500,000 euros. Hoặc là chúng ta có thể đầu tư thông qua bất động sản, mua một căn hộ, một cái bất động sản với trị giá là 500 triệu euro. Or you can just invest into the fund and it's 350,000 euros. Hoặc là chúng ta đầu tư thông qua một quỹ đầu tư, và như vậy cái số tiền ở đây đóng vào quỹ nó sẽ là 350.000 euro. So these values that you see here
take into account a family of 4, husband, wife, and 2 kids. Ở đây các cái con số về tính toán là chúng ta đang tính toán trong một cái đơn. We'll open a bank account in Portugal, and this can be done remotely. You don't have to actually travel to Portugal. Với tư cách là nhà đầu tư thì chúng ta sẽ đầu tư thông qua việc đầu tiên là chúng ta mở một cái tài khoản ngân hàng ở Bồ Đào Nha. Ta có thể mở tài khoản này từ xa, không nhất thiết phải sang bên kia để mở được. Using the regulated ISIN numbers, once the money is in your bank account in Portugal, the banker can directly invest into the fund. Thông qua một cái mã số về tức là mã số định danh, mã số nhận dạng duy nhất là mã số IC, thì sau khi mà nhà đầu tư mở một cái tài khoản của mình ở Bồ Đào Nha rồi, ngân hàng Bồ Đào Nha, và tiền được đổ vào rồi, thì sau đấy ngân hàng họ sẽ chuyển tiền từ tài khoản đó sang cái tài khoản chỉ định của quỹ. You will receive a piece of paper saying, I, as an investor, have subscribed to this fund, and on top of it, on your online banking, you will see the investments, so very transparent. Và nhà đầu tư chúng ta sẽ nhận được một cái giấy chứng nhận đầu tư, tức là nhà đầu tư là tôi đã đầu tư vào quỹ, và trên cái bảng kê giao dịch ngân hàng của ngân hàng bên Bồ Đào Nha sẽ có xuất hiện cái dòng kê ở đây giao dịch là đầu tư vào tài sản. And that's typically when you will, for the first time, come to Portugal. We have a team which will take care of you. Our consul will help you in the process to make sure that everything is done perfectly, and you only need to stay 48 hours in Portugal. You can stay more. Most people want to stay more, but 48 hours is the minimum. Thực ra là sau đó thì là chúng ta đến cái lúc là sẽ phải sang Bồ Đào Nha thực tế rồi, và thông thường thì cái quy trình tức là cái thủ tục ra này nó khá là đơn giản. Ở đây chúng tôi có đội ngũ sẽ hỗ trợ cho tất cả các đầu tư, và tổng lãnh sự cũng sẽ là người hỗ trợ cho chúng ta trong cái vấn đề về giấy tờ hồ sơ. Các nhà đầu tư lúc đó sang Bồ Đào Nha thì tối thiểu còn ở lại là 2 ngày 48 tiếng, nhưng mà tất nhiên đấy là yêu cầu tối thiểu lần đầu, còn phần lớn các nhà đầu tư khi họ sang thì họ cũng sẽ dành thời gian ở lại lâu hơn. You will submit your immigration application, show the piece of paper. The immigration agent will then go on the government capital markets board, check the fund, and that's it. Thì lúc này chúng ta sẽ nộp hồ sơ vào cái gọi là cái thường sẽ là các cái công ty chuyên về dịch vụ di trú. Chúng ta đưa cái giấy chứng nhận về đầu tư mà bên ngân hàng họ gửi cho chúng ta đó, để cho cái cơ quan chuyên về dịch vụ di trú họ sẽ đến làm việc thủ tục ở đây là kiểm tra với ủy ban quản lý thị trường vốn của Bồ Đào Nha, tức đây là cơ quan quản lý nhà nước, để kiểm tra xem cái khoản đầu tư ấy đúng là đã được đầu tư vào quỹ hay chưa. Và sau khi đã xác nhận được là xong, là coi như cái quy trình về cái thủ tục đấy là xong ạ. For our first fund last year, on average, our investors, as long as they had all the paperwork, got their golden visa in less than 6 months. So very easy, very quick, very transparent, very straightforward. That's it. I hope you liked it. Và đó là tất cả những gì mà tôi muốn chia sẻ, và hy vọng là chúng ta thích cái phương án này và hài lòng và có thể lựa chọn. Xin cảm ơn. Thank you. Thank you, Mr. Alex and Mr. Khan, for your very detailed information. Vâng, và kính thưa tất cả quý vị, vừa rồi chúng ta vừa được nghe chia sẻ những thông tin rất là hữu ích, đúng không ạ? Còn ngay bây giờ thì Hồng Hạnh sẽ được phép mời quý vị chúng ta sẽ nghỉ giải lao trong ít phút và thưởng thức tiệc trà cũng như là thưởng thức cà phê tại khu vực chúng tôi bố trí ở phía cuối khán phòng, và chúng ta sẽ quay trở lại với phần tiếp theo của buổi thảo luận này trong ít phút. Xin cảm ơn quý vị. Thank you everyone, and now we will have a short break for 20 minutes, and the organizer have prepared a tea break at the end of the ballroom today. Please enjoy the tea break, and we will be back after 20 minutes. Thank you.